Xin chào cả nhà. Lời nói đầu tiên em xin chúc cả nhà ngày mới vui khỏe và luôn luôn thành công trong cuộc sống ha cả nhà. Hôm nay em tiếp tục cập nhật chiếc Ghe Ngo sửa mới của chùa Săng Ke cho cả nhà xem. Bây giờ xin mời cả nhà cùng xem video. Trước màn hình cả nhà đang xem là chiếc Ghe Ngo độc mộc của chùa Săng Ke năm 2025. Hôm nay chính thức úp để chỉnh và sửa lại ha cả nhà.
តាមមកដល់អើយក្រអូបបុផាកំលេបាសាំងអើយជំរៀងស្នេហាសប្បាយអស្ចារ្យសូមឡើងរួមចង្វាក់រួមវងអញខ្មាស់អៀនអីអញជើងស្រីឡើងរួមនឹងបងមេឃាខៀវថ្លាងើយយិនដាត់មកក្រអូបស្រូវទុំមកងើយស្រូវច្រើនកន្លងស្រុកភូមិអើងកងស្គររំពងចង្វាក់មករំពងសូមប្រោសថមយំកំសាយកូនពេលអូនឡើងរព្រះចាំងភ្លឺថ្លា